Trong thế giới đa chiều, ai cũng muốn tìm cho mình một vẻ đẹp hoàn hảo. Nhưng tìm ở đâu? Vì thử thách quá khó khăn khiến chúng ta muốn bỏ cuộc. Tại sao bạn lại chăm sóc cơ thể một cách hời hợt? Đừng để những chuẩn mực rập khuôn làm bạn mất đi cá tính của riêng mình. Chăm sóc sức khỏe đa chiều trong thời đại đa chiều cùng Calobi Green Tea Catechin Robiotic. Với 5 loại vitamin khoáng chất cùng chiết xuất trà xanh và Robiotic để chăm sóc sức khỏe đa chiều từ trong ra ngoài. Với 19 loại vi khuẩn acid lactic, 500 triệu lợi khuẩn giúp hỗ trợ hệ tiêu hóa, tạm biệt mỡ thừa, kiểm soát và chống oxy hóa. Mỗi ngày một gói Calobi Green Tea Catechin Robiotic để là phiên bản đẹp nhất của chính mình.